Tiếp tục phần thứ ba con này, chúng ta sẽ tô màu lên cho chiếc xe để cho nó thật là đẹp đẽ và trông sáng loáng ra, không phải bạn? Bạn bảo hết đấy à? Mới trong sáng loáng thì chúng ta chọn một màu sắc thật là đẹp mắt cho nó, một màu sắc không bao giờ lẫn lộn đâu được, chính là màu này. Đây, một màu xanh xanh chấm thêm vào đây để mình sắp xếp lại đi gọi nó đợi dư. Tiếp tục với tô đấy, cứ làm việc hết mình sẽ nhận lại thành quả của mình. Thành quả sau bao nhiêu năm chiến đấu. Đây, lên tô màu này đẹp, tuyệt đẹp. Vì như vậy đều không có gì phải khó khăn hết, cứ một con trong chấm thêm ngọt ngọt, một ngon chấm thêm vào cái lòng hoa, một chấm lên. Rất đẹp, đẹp xuất sắc, đẹp. Cái hàng ngọt. Nói gì bé? Nói gì đó? Ok, nó đi. Vẽ rất đẹp quá. Cái súp này cũng đẹp nhưng mà đẹp lắm. Như thế đây. Đấy, super xuống. Đổ lại cho nó đẹp cái hình một chút nữa. Một màu trắng trắng, màu nước trắng mắt em tôi. Nghe xa là mùi ngoài. La. Vé vơi đó. Cái xe màu bạc như vậy, vẽ đèn xe màu bạc đã quay hết cả. Mình sẽ thực hiện nhạc ánh sao. Beautiful cao lật đập quê ai bên đi của bạn quá. Đây. Đấy. Sẽ đẹp hơn. Tiếp tục quay trở lại với màu cam đất đây, đất đây. Tiếp tục. For the world change, cannot touch you, baby. Nothing only you, baby. Này chuyện vậy. Tiếp tục về tô màu thật đẹp, một màu xanh xanh chấm thêm vàng vàng
một màu. Xin chào các bạn, nhà mình có một con chó hiện nó đang đi lạc, hình như nó đang ngồi vẽ tranh ra, nó Là đây một là con chó ta nó nói đó các chó. bạn này. Đó nó cười he, Một chó con bơ nó cười đi he mua rồi kìa. á. Mua chó nó khóc cho chó con. Em đang tìm mướn không? Trời. Nè, đi cho đây đi mấy này. Đi chị cho này. Mà bơi chạy mô. Mình ngồi nhà không thấy bơi mối nè. Đó. Đẹp chưa, nhìn nó rất là đẹp rồi đúng không nào? Gì đó? Bơi không? Bơi. Rồi, bơi xong rồi. Bơi ra đi rồi. Mẹ dùng được. Tiếp là biết được nó đi rồi. Tiếp tục vẽ một. Đây, trên này vậy. Trên này nó những màu thật đẹp cho chiếc xe của mình, thật là thú vị. Đấy, nhẹ nhàng tình cảm. Chiếc xe đẹp không có gì hay. Nothing on you, baby. Nothing on you, baby. Like một like and subscribe cho mình. Mẹ làm cái dây bị giật cho ta. Tại sao hết chưa đó? Mới được 4-5 cây nữa. Ta? Gì? Này mày làm mấy cái nó bị giật, cái dây nó bị lệch á. Sao bị giật chị rồi riêng về bố chửi các kiểu. Xong rồi cứ sờ ta. Sao kêu phải kêu cậu quan qua giúp. Xong kêu nhanh lên chứ không ông về chửi các kiểu. Bố về luôn. Xem lên. Sao mày mà bố không chửi? Lớp, kệ lớp. Mẹ sẵn sàng mẹ không chửi đâu. Tiếp tục đây. Tiếp tục run round. Rất là đẹp đúng chưa? Đẹp mắt 10 điểm. Điểm số 1, bạn là số 1. Số 1. Ok Melly. Trên dưới một màu cam rất là đẹp mắt và chiếc xe của mình đã hoàn thành rồi. Các bạn hãy cho một like và share cho subscribe.